Hôm nay, Karim đến nhà Ali và đã tức giận đòi đánh Ali một trận vì không trả Asam về cho hắn ta. Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến nhà Ali, bên trong căn nhà đã vang lên tiếng nói chuyện điện thoại. Ali đang gọi cho Sakina để hỏi thăm hành trình đến Karbala. Ở đầu dây bên kia, tiếng Sakina khá nhỏ, dường như cô vẫn đang di chuyển giữa một đoàn người rất đông. Ali hỏi, mọi người đã hoàn thành chuyến hành hương chưa? Sakina trả lời, chưa, chúng tôi vẫn đang đi bộ. Đường phía trước còn xa lắm. Ali nhìn sang hai đứa trẻ đang ở trong nhà rồi nói, Hakan đang ngủ. Thằng bé mệt quá nên đã ngủ thiếp đi. Còn Asam vẫn chưa chịu ngủ. Ban đêm thằng bé thường thức rất lâu và ngủ rất ít. Dù đang trên hành trình đến Karbala, Sakina vẫn không thể ngừng lo lắng cho các con. Ali tiếp tục hỏi, còn bao lâu nữa mọi người mới đến nơi? Sakina đáp, có lẽ khoảng 3 ngày nữa. Ali ngạc nhiên, hiện giờ mọi người đang ở thành phố nào của Iraq? Sakina nói, chúng tôi vừa rời khỏi Kufa. Ali hỏi tiếp, mất bao nhiêu ngày nữa mới đến được Karbala? Sakina trả lời, chúng tôi cần khoảng 2 ngày. Ali nhẹ nhàng nói, chúc mọi người tiếp tục lên đường thuận lợi. Nhớ cầu nguyện cho chúng tôi nữa nhé. Sakina đáp, được, nhất định rồi. Ali nói lời tạm biệt rồi kết thúc cuộc gọi. Bà Yuda dịu dàng nói với Asam, đừng quá lo cho mẹ cháu. Mẹ cháu sẽ sớm trở về thôi. Nhưng trước mắt, mọi người vẫn còn rất nhiều việc phải làm. Ali dặn, nhớ mang theo siro của Asam. Trước khi vào thành phố, chúng ta còn phải giặt sạch tấm bạt. Cái nóng trong nhà ngày càng ngột ngạt. Bà Yuda hỏi, có thể bật điều hòa lên không? Ali đáp, được, trời nóng quá rồi. Parisa từ phía trong hỏi, vòi nước đã được mở chưa? Ali trả lời, chưa, chúng ta đang rất cần nước. Anh quay sang Asam, Asam, con phải uống siro. Sau đó, Ali gọi, Parisa, đi lấy một chiếc thìa. Anh nhìn số thuốc của Hakan rồi nhắc, Hakan không nên dùng loại kazek đó. Parisa đáp, chờ một chút. Ali bế Asam lại gần. Nào, mở miệng ra uống siro. Phải cẩn thận một chút. Để tôi tự cho thằng bé uống. Khi việc chăm sóc bọn trẻ vừa tạm ổn, Ali lại nhắc đến mảnh đất mới trong thành phố. Anh nói, người bán đất vừa gọi cho tôi. Họ nói giá khoảng $45 mỗi mét vuông và yêu cầu chúng ta đến sớm. Nhưng trước khi đi, anh còn phải chuẩn bị rất nhiều thứ. Ali nói, tôi phải gọi một chiếc xe tải lớn để chở cát đến. Parisa, lại đây giúp tôi đỗ xe cạnh bồn chứa nước. Sau đó, anh gọi Asam. Asam, lại đây chơi bóng nào. Bà Yuda đứng bên ngoài hướng dẫn. Tiến lên phía trước một chút, chờ đã. Ali nói, lại đây giúp tôi đưa bồn nước lên xe. Nhưng Parisa nói, trong bồn vẫn còn nước. Bà Yuda hỏi, chúng ta có cần dùng tấm gỗ kê phía dưới không? Ali đáp, có. Rồi anh quay sang Parisa. Cô không biết cách xả hết nước trong bồn ra sao à? Parisa lạnh lùng nói, anh làm gì cũng không liên quan đến tôi. Câu trả lời khiến Ali càng thêm bực bội. Anh nói, chúng ta đã mất quá nhiều thời gian với cái bồn nước này rồi. Ali gọi bà Yuda. Bà ơi, chờ một chút. Chúng ta phải xả hết nước bên trong trước. Đúng lúc ấy, Hakan thức giấc. Ali lập tức bước lại gần. Con trai của bố thức rồi sao? Chào con trai yêu quý. Nhưng chỉ vài giây sau, anh lại phải quay về với công việc. Bồn nước đã cạn chưa? Bà Yuda đáp, vẫn chưa. Những cây hoa ngoài vườn cũng đang cần được tưới. Ali gọi, Parisa, mau chuẩn bị những vật dụng cần thiết đi. Bà Yuda nhìn lượng nước còn lại rồi nói, trong bồn vẫn còn rất nhiều nước. Tấm bạt cũng cần phải được giặt sạch. Ali đáp, chúng ta sẽ mang theo đầy đủ mọi thứ. Hôm nay đến lượt chúng ta rồi. Một lúc sau, điện thoại của Ali bất ngờ reo lên. Anh nhanh chóng bắt máy,
Xin chào, người bán đất nói. Xin chào, anh vẫn khỏe chứ? Ali đáp, đừng vội, chúng tôi sẽ cố gắng đến sớm. Nhưng câu trả lời từ đầu dây bên kia khiến Ali chết lặng. Mọi người không cần đến nữa. Mảnh đất ấy đang xảy ra tranh chấp giữa hai người. Tôi khuyên anh không nên mua, vì sau này có thể xảy ra chuyện. Tạm biệt. Cuộc gọi kết thúc quá nhanh. Ali đứng im trong vài giây, dường như không thể tin điều mình vừa nghe. Anh nhìn bồn nước rồi cay đắng nói, chúng ta đã mất công xử lý tất cả những thứ này rồi. Parisa lập tức hỏi, chuyện mua bán thế nào? Ali tức giận trả lời, không còn mảnh đất nào để mua nữa. Tôi chịu đủ những rắc rối này rồi. Anh quay sang Parisa, tất cả đều là lỗi của cô. Chính cô đã gây ra chuyện này. Nếu không phải vì cô, tôi đã không phải vất vả tìm người mua mảnh đất hiện tại. Giọng Ali ngày càng lớn. Tôi đã bận rộn từ sáng đến giờ. Còn phải thu dọn toàn bộ đồ đạc để chuẩn bị chuyển đi. Parisa đáp, anh im lặng đi. Bây giờ anh định làm thế nào? Ali nói, cô muốn thì ở lại đây, để tôi tự giải quyết. Kế hoạch vào thành phố đã bị hủy rồi. Bà Hilda đứng gần đó nhắc, nước vẫn chưa được đấu nối. Ali thở dài, có lẽ hôm nay cũng chưa có nước. Rồi giọng anh trùng xuống, tôi buồn quá. Tôi đã bán mảnh đất này, nhưng bây giờ lại không còn nơi nào để sống. Ali lo lắng nói, tôi phải liên hệ lại với chủ đất. Parisa vẫn khăng khăng, trước tiên, chúng ta phải ký hợp đồng mua mảnh đất trong thành phố. Ali nổi giận, tất cả đều là lỗi của cô. Cô đã khiến tôi vô cùng đau lòng. Anh gọi, bà ơi, mang điện thoại của cháu lại đây. Bà Hilda nhẹ nhàng nói, chờ một chút, con phải bình tĩnh lại. Nhưng khi mọi người còn chưa tìm được cách giải quyết, bên ngoài bỗng vang lên tiếng gõ cửa. Parisa bước ra mở. Ngay khi cánh cửa vừa hé, Karim bất ngờ dùng sức đẩy mạnh rồi xông thẳng vào nhà. Karim tức giận quát, tại sao các người lại đưa con trai tôi đến đây? Không có sự đồng ý của tôi, các người không có quyền đưa Asam đến nơi này. Bà Hilda vội nói, Karim, bình tĩnh lại. Nhưng Karim tiếp tục, các người không có quyền giữ Asam. Ali lập tức đứng chắn trước đứa trẻ. Đừng cãi nhau trước mặt Asam. Karim đáp, chuyện đó không liên quan đến anh. Ali nói, Asam được Sakina giao cho chúng tôi chăm sóc. Chúng tôi sẽ không giao thằng bé cho anh. Karim bước đến gần. Asam là con trai tôi. Đặt đứa trẻ xuống. Anh ta gọi, Asam, con trai của bố. Lại đây với bố nào. Con tôi không được phép ở đây. Ali không chịu lùi bước. Tôi xin thề trước máy quay, nếu Asam xảy ra bất kỳ chuyện gì, tôi sẽ không để anh được yên. Karim tức giận nói, con tôi không liên quan đến các người. Sau đó, anh ta quay sang Parisa. Cô hãy quản lý chồng mình cho tốt. Đừng để anh ta xen vào cuộc sống của chúng tôi. Ali lập tức hỏi, Parisa, tại sao cô lại mở cửa? Parisa lạnh lùng đáp, chỉ Hakan mới có quyền ở đây. Đừng để anh ta tiếp tục đến tìm Sakina. Ali gọi bà Hilda. Bà ơi, bà vào trong đi. Hãy chăm sóc Hakan. Karim vẫn tiếp tục đe dọa. Đây là lời cảnh cáo cuối cùng. Sau đó, Karim bế Asam rời khỏi nhà Ali. Quay trở vào nhà, Ali hỏi Parisa, tại sao chưa được tôi cho phép mà cô đã mở cửa cho Karim? Parisa đáp, tôi không biết người đứng bên ngoài là Karim. Ali hỏi, vậy tại sao cô không khóa cửa? Parisa lạnh nhạt nói, tôi đâu có quyền quyết định mọi chuyện. Ali không còn muốn tiếp tục tranh luận. Anh nói, bà ơi, chúng ta đi thôi. Parisa hỏi, mọi người định đi đâu? Ali đáp, chúng ta phải đến nói chuyện với Askan. Mọi việc đang trở nên quá nguy hiểm. Anh nói tiếp, nếu cứ tiếp tục như thế này, chúng ta sẽ trở nên khốn khổ và không còn nơi nào để sống. Đúng lúc đó, Hakan bắt đầu quấy vì khát nước. Ali nói, Hakan đang khát rồi. Sau tất cả những chuyện vừa xảy ra, Ali cảm thấy cơ thể mình cũng bắt đầu không khỏe. Anh nói, tôi cảm thấy rất mệt. Tất cả đều là lỗi của cô. Nếu không phải vì cô, tôi đã không muốn bán nơi này. Nhưng Ali vẫn đang rối bời với những kế hoạch chưa có lời giải.
Sakina vẫn chưa mang xe của tôi trở về. Chúng ta phải đến gặp chị dâu. Anh đau đớn nói. Mảnh đất hiện tại của tôi đã được bán rồi. Nếu không mua được mảnh đất mới, chúng ta sẽ khổ lắm. Lần này, Parisa không còn phản đối. Cô chỉ khẽ nói. Tôi đồng ý. Chỉ trong một buổi sáng, mọi kế hoạch của Ali gần như sụp đổ. Anh đã bán mái nhà hiện tại để tìm kiếm một tương lai tốt hơn trong thành phố. Nhưng mảnh đất mới lại vướng tranh chấp và không thể mua. Không còn mái nhà cũ, cũng chưa có nơi ở mới. Giờ đây, hy vọng cuối cùng của Ali là nhanh chóng gặp Askan và tìm ra một giải pháp trước khi mọi việc trở nên quá muộn. Bởi nếu không thể giữ lại căn nhà cũ, cũng không tìm được nơi ở mới, Ali, bà Yuda và những đứa trẻ có thể thật sự rơi vào cảnh không còn một mái nhà để trở về. Một lúc sau, Ali cùng bà Yuda, Parisa và Hakan cũng đến được nhà mẹ ruột của anh. Vừa bước vào sân, Ali nhìn thấy chị dâu vẫn đang bận rộn làm việc nên nhẹ nhàng nhắc. Xin chào. Chị đừng làm việc quá sức nhé. Chị dâu quay lại mỉm cười. Xin chào. Cảm ơn anh. Ngay sau đó, Askan cũng từ trong nhà bước ra. Nhìn thấy mọi người, anh vui vẻ nói. Xin chào. Lâu lắm rồi tôi mới gặp lại mọi người. Thời gian qua tôi luôn bận rộn với công việc nên không có nhiều thời gian. Askan quay sang bà Yuda. Xin chào bà. Bà Yuda đáp. Xin chào. Nhưng trái ngược với sự vui vẻ của Askan, gương mặt Ali lại hiện rõ vẻ mệt mỏi và lo lắng. Anh nói, chúng tôi khổ sở quá. Mảnh đất hiện tại đã bán rồi. Nhưng bây giờ, người ta lại thông báo rằng mảnh đất chúng tôi định mua đang xảy ra tranh chấp giữa hai người. Askan bình tĩnh nói, chúng ta vẫn có thể tìm những mảnh đất khác. Nhưng trước tiên phải hỏi thật kỹ về giấy tờ và quyền sở hữu. Rồi anh mời mọi người. Trời nóng quá. Mọi người vào trong ngồi đi. Ali vẫn chưa nguôi giận. Tất cả đều tại Parisa. Cô ấy đã quá nóng vội. Askan quay sang gọi con trai của chị dâu. Mohammed, mang đồ chơi của con ra cho Hakan chơi cùng đi. Nhưng Ali vẫn tiếp tục. Tôi bán đất cũng vì Parisa cứ khăng khăng ép phải bán. Bây giờ chủ mảnh đất mới lại gọi điện, nói rằng họ không muốn bán nữa. Askan nhẹ nhàng can ngăn. Thôi, mọi người đừng tranh cãi nữa. Ali bất lực hỏi. Bây giờ chúng ta phải làm sao? Askan giải thích. Giá đất ở mỗi khu vực không giống nhau. Chúng ta phải xem xét thêm một vài nơi khác. Ali kể lại cuộc gọi vừa nhận được. Chủ đất nói rằng ông ấy và người anh trai đã cãi nhau vì mảnh đất. Bây giờ họ quyết định không bán nữa. Askan suy nghĩ rồi nói. Phía trước vẫn còn một mảnh đất khác. Ali lập tức hỏi. Nó có gần nhà mọi người không? Askan đáp. Có. Nếu mua được, tôi sẽ tự lo việc đấu nối điện và nước cho mọi người. Nghe vậy, Ali quay sang bà Yuda. Bà nghĩ sao? Bà Yuda trầm ngâm. Bà cũng không biết phải làm thế nào. Ali nên tự cân nhắc và đưa ra quyết định phù hợp nhất. Ali thở dài. Cháu đã bán đất rồi. Người mua chỉ cho chúng ta 1 tháng để tiếp tục ở trong căn nhà cũ. Nếu không nhanh chóng tìm được nơi khác, chúng ta sẽ không còn chỗ để ở. Askan nói, giá đất ở mỗi nơi đều khác nhau. Nhưng khu vực này chỗ nào cũng rất đắt. Ali nhìn Parisa rồi bất ngờ hỏi. Cô có đồng ý bán số vàng của mình để góp tiền mua đất không? Parisa đáp, có, nhưng mảnh đất mới phải đứng tên tôi. Tôi cũng phải có quyền sở hữu. Ali lập tức phản đối. Không, tôi tuyệt đối không bán vàng của cô. Askan lại phải lên tiếng. Đừng cãi nhau nữa. Tôi thật sự cũng chưa biết nên giải quyết thế nào. Sau đó, anh hỏi. Căn nhà mọi người định sửa đã hoàn thành chưa? Ali lắc đầu. Chưa. Một người thân của chủ nhà vừa qua đời nên ông ấy đang đi dự tang lễ. Rồi Ali kể tiếp những rắc rối liên tục xảy đến. Hakan đang bị cảm. Sakina đã đi Kabbalah. Còn Karim lại đến đưa Asam đi mất. Askan nghiêm giọng. Sirjan và Karim đang đứng về cùng một phía. Ali nói, tôi chỉ muốn tránh thật xa Karim và Murad. Askan đáp, chúng tôi cũng đã khởi kiện Sirjan. Chỉ cần tôi ký vào đơn, anh ta có thể phải ngồi tù. Những việc tôi làm cũng chỉ vì tương lai của bọn trẻ.
Sau cuộc trò chuyện, Askan đưa mọi người ra xem mảnh đất khác. Ali vừa đi vừa hỏi, bà ơi, chúng ta đi thôi. Đây có phải đường đến mảnh đất không? Askan đáp, đúng vậy, Sergeant đã phá hỏng một số khu vực bên này. Anh chỉ về phía trước. Căn nhà nằm ngay ở đây. Bên cạnh có một mảnh đất đang được giao bán. Chúng ta sẽ gặp chủ đất để bàn bạc. Mảnh đất nằm sát đường, khá thuận tiện cho việc di chuyển. Ali nhìn quanh rồi hỏi, còn mảnh nào khác không? Askan trả lời, có, nhưng mảnh này là tốt nhất và cũng đắt nhất. Anh giải thích thêm, mọi người trong gia đình đều sống gần đây. Nếu Ali chuyển đến, chúng ta có thể giúp đỡ lẫn nhau. Nhưng Askan cũng cảnh báo, giá đất ở đây cao hơn nhiều. Một số mảnh còn có nhiều người cùng sở hữu. Nếu giấy tờ không rõ ràng, sau này rất dễ xảy ra tranh chấp. Anh nhìn Ali rồi nói, có lẽ chúng ta không đủ khả năng mua những nơi quá đắt. Nhưng mảnh đất tốt nhất hiện đang ở ngay trước mặt. Chúng ta cứ vào nói chuyện trước. Parisa lúc này nói, sau bữa trưa, anh hãy đến nhà bố tôi. Askan đáp, bữa trưa đã chuẩn bị xong rồi. Bà Hilda là khách của tôi. Anh nhìn tay bà rồi nhắc, bà phải cẩn thận, đừng làm tay bị thương. Askan còn nói thêm, khu vực này nên lắp 3 camera giám sát để tránh người lạ tự ý xâm nhập. Sau đó, anh mời mọi người ngồi nghỉ. Nhưng Ali không thể bình tĩnh. Anh nói với Parisa, sau khi rời đây, chúng ta sẽ đến gặp bố cô. Tôi còn phải nói chuyện với người đã ký hợp đồng mua căn nhà cũ, xin ông ấy cho thêm thời gian. Askan nhắc, anh phải suy nghĩ thật kỹ rồi đưa ra quyết định tốt nhất. Ali nhìn quanh rồi nói với bà Hilda, bà ơi, nơi này khá tốt để sinh sống. Xung quanh vẫn còn nhiều đất. Khu vực đối diện nhà Askan có lẽ là vị trí tốt nhất. Askan đáp, nhưng giá đất ở đây đã tăng lên rất nhiều. Không muốn làm phiền gia đình thêm, bà Hilda nói, xin lỗi vì đã làm phiền mọi người. Chúng tôi phải đi rồi. Tạm biệt nhé. Một lúc sau, Ali cùng mọi người đến nhà bố mẹ Parisa. Đứng trước cửa, Ali gọi, có ai ở nhà không? Parisa đáp, có, tôi đã gọi cho mẹ rồi. Nhưng chờ một lúc vẫn không thấy ai bước ra. Ali nói, có lẽ không có ai ở ngoài này. Chúng ta đừng làm phiền bố cô. Cứ để ông ấy nghỉ ngơi. Chúng tôi ngồi ngoài sân cũng được. Đúng lúc ấy, mẹ Parisa bước ra. Không, mọi người vào trong nhà đi. Sau đó, bố Parisa cũng mời mọi người vào phòng. Xin chào, chào mừng mọi người. Ali đáp, xin chào, anh nói hãy đưa Parisa đến nên chúng tôi đã đến. Bố Parisa nói, mọi người cứ tự nhiên. Điều hòa trên tầng mái mát hơn. Ở dưới này nóng quá, chúng tôi cũng cảm thấy khó chịu. Bà Hilda nhìn Hakan rồi nói, Hakan vẫn nhận ra Mohammed Riza. Bố Parisa mỉm cười, đúng vậy, ông từng nhiều lần đưa Sakina vào thành phố nên Hakan đã quen với gương mặt ấy. Nhìn thấy vẻ buồn bã của Ali, ông hỏi, tại sao hôm nay anh trông lo lắng như vậy? Ali đáp, tôi đã bán mảnh đất hiện tại, nhưng bây giờ lại không còn mảnh đất nào để mua. Anh đưa tay xoa chân tôi cũng đang đau. Có lẽ vì phải ngồi quá lâu trong chiếc xe nóng bức. Mẹ Parisa lên tiếng, mọi người cứ chuyển vào thành phố sống đi. Ali lập tức đáp, xin bà đừng xen vào cuộc sống của chúng tôi. Bố Parisa cố trấn an, đừng lo, tôi đã nói chuyện với Seyfida rồi. Nhưng Ali nói, Seyfida không có quyền can thiệp vào cuộc sống của chúng tôi. Giọng anh bắt đầu nặng nề hơn. Parisa cứ nhất quyết bắt tôi bán đất. Bây giờ chúng tôi gần như không còn nhà để ở. Mẹ Parisa nói, chỉ cần có tiền, mọi người vẫn có thể tìm được một mảnh đất khác. Ali đáp, hiện tại chúng tôi có một ít tiền. Nhưng đất trong thành phố quá đắt. Anh nói tiếp, khoản vay hỗ trợ kết hôn có thể được giải ngân trong vài ngày tới. Bố Parisa hỏi, khoản vay vẫn chưa được giải quyết sao? Ali lắc đầu, chưa, tôi đã cố gắng rất nhiều nhưng hồ sơ cần quá nhiều người bảo lãnh. Sau đó, mọi người cùng nhau ngồi xuống dùng bữa. Bố Parisa nói, tôi không thể ngồi lâu được. Tôi phải nằm xuống mới nghỉ ngơi được. Ông gọi, mời bà Hilda lại đây ăn cơm cùng chúng ta. Cơm vẫn còn rất nhiều. Rồi ông lịch sự nói,
Xin lỗi vì đã làm phiền bà. Sau bữa ăn, bố Parisa đi ngủ. Ali lập tức đứng dậy. Bố Parisa đã ngủ rồi. Chúng ta đi thôi. Nhưng Parisa nói, tôi không đi đâu cả. Ali nghiêm giọng, chúng ta phải tiếp tục đi tìm đất. Tất cả đều là lỗi của cô. Nếu cô không quá nóng vội, tôi đã không vội bán mảnh đất hiện tại. Đáng lẽ chúng ta phải chờ thêm. Parisa phản bác, Askan đã tìm được một mảnh đất rồi. Ali nói, cô đã biết mọi chuyện. Bây giờ mau chuẩn bị đi. Chúng ta phải lên đường. Mẹ Parisa cố giữ con gái lại. Trời nóng quá. Cũng đã muộn rồi. Cứ để Parisa ở lại với bố mẹ. Ali dứt khoát, chúng ta phải đi. Bà Yuda nhẹ nhàng nói, cho Hakan uống sữa trước đã. Ali, con phải kiên nhẫn một chút. Ở lại thêm một lát đi. Ali nói, con trai, mau uống sữa đi. Bố đang rất vội. Sau đó, anh nói, Parisa ở lại đây không an toàn. Chúng ta phải đi. Mẹ Parisa phản đối, sáng mai anh hãy quay lại. Parisa, con hãy nói chuyện với Ali. Parisa đang mang thai, không nên làm việc nặng. Con gái tôi ở đây rất an toàn. Hãy để nó ở lại. Nhưng Ali càng thêm căng thẳng. Xin đừng tiếp tục can thiệp vào chuyện vợ chồng tôi. Chúng tôi chỉ muốn yên ổn sống cuộc đời của mình. Xin lỗi, chúng tôi thật sự không còn thời gian. Ali giải thích, chúng tôi không còn đất để ở. Dụng cụ vẫn đang nằm ngổn ngang ngoài sân và cần được thu dọn. Chúng tôi phải tiếp tục tìm đất ngay hôm nay. Anh nói, chỉ bố Parisa mới có quyền nói chuyện riêng với cô ấy. Nhưng bây giờ ông ấy đã ngủ. Chúng ta phải đi rồi. Ali gọi, Parisa, đi thôi. Parisa giằng tay lại. Buông tôi ra. Ali hỏi, cô thật sự muốn ở lại đây sao? Quần áo của cô đã may xong chưa? Parisa đáp, chưa, tôi không có thời gian. Ali nói, cô từng nói mình quen một người thợ may. Nhưng bây giờ chúng ta phải đi. Parisa đáp, chuyện đó không liên quan đến anh. Chúng ta ngồi thêm một lát đi. Ali dứt khoát, không, chúng ta nhất định phải rời khỏi đây. Mẹ Parisa nói, Parisa, con gái của mẹ, đừng đi. Parisa dường như cũng muốn ở lại. Ali hỏi, tại sao cô ấy nhất định phải ở lại đây? Mẹ Parisa đáp, tốt nhất Parisa nên ở cùng tôi. Tôi có thể giúp con bé nấu ăn và chăm sóc sức khỏe. Ali nói, xin bà buông tay vợ tôi ra. Chúng ta phải đi. Mẹ Parisa cố gắng hạ giọng, mọi người hãy bình tĩnh nói chuyện. Bố Parisa chỉ muốn gặp con gái. Nếu không, ông ấy đã không yêu cầu Parisa ở lại. Đứng giữa cuộc giằng co ấy, bà Yuda chỉ có thể nhẹ nhàng nói, xin lỗi vì hôm nay đã làm phiền bà. Mẹ Parisa đáp, không sao đâu. Nhưng giữa những lời trách móc, níu kéo và ép buộc, khoảng cách giữa Ali với Parisa dường như càng lúc càng lớn hơn. Căn nhà cũ đã bán. Mảnh đất mới đầu tiên đã không thể mua. Những nơi còn lại đều quá đắt hoặc có nguy cơ tranh chấp. Và giờ đây, điều Ali thiếu không chỉ là tiền, mà còn là thời gian. Bởi nếu không thể tìm được một nơi ở mới trước khi hết thời hạn, cả gia đình có thể thật sự không còn một mái nhà để trở về. Sau cuộc trò chuyện căng thẳng tại nhà bố mẹ Parisa, Ali đưa mọi người rời đi. Không ai nói thêm điều gì trên đường trở về. Cái nóng, sự mệt mỏi và nỗi lo về nơi ở mới khiến bầu không khí trở nên nặng nề hơn bao giờ hết. Một lúc sau, Ali, bà Yuda, Parisa và Hakan cũng về đến căn nhà quen thuộc. Nhưng lúc này, đối với Ali, nơi đây dường như đã không còn mang lại cảm giác bình yên như trước. Anh gọi, bà ơi, từ phía trong. Bà Yuda đáp, bà đây. Ali nhìn quanh căn nhà rồi buồn bã nói, cháu chỉ mong chúng ta sớm tìm được một mảnh đất. Nếu không, cả gia đình sẽ không còn nơi nào để ở. Bà Yuda hiểu rõ nỗi lo trong lòng cháu trai. Bà nhẹ nhàng đáp, mong rằng chúng ta sẽ tìm được. Chúng ta đã khổ quá rồi. Tìm được một mảnh đất phù hợp thật sự không dễ dàng. Ali thở dài. Trước tiên, chúng ta phải tìm được đất.
Cháu đã mượn chiếc xe tải nhỏ quá lâu rồi. Bây giờ phải mang trả lại cho người ta. Đúng lúc ấy, điện trong nhà lại bị cắt. Bà Hilda nhìn lên rồi nói, nhà lại mất điện rồi. Bây giờ chúng ta phải làm sao? Không có điện, máy điều hòa và máy làm mát đều không thể hoạt động. Căn nhà nhanh chóng trở nên nóng bức, ngột ngạt. Ali tức giận nói, chính Parisa đã khiến chúng ta rơi vào hoàn cảnh này. Parisa lập tức phản bác, tất cả đều do anh tự gây ra. Không muốn tiếp tục tranh cãi, anh nhìn khoảng sân, khu vườn và những bức tường mà mình cùng bà Hilda đã mất nhiều năm xây dựng rồi trầm giọng nói, nơi này bây giờ không còn thuộc về chúng ta nữa. Ali đưa tay lau mồ hôi. Lại mất điện rồi. Tôi đổ mồ hôi ướt hết cả người. Điều hòa cũng không thể bật được. Cái nóng khiến anh gần như kiệt sức. Ali lấy một ít nước lạnh dội lên đầu và vai rồi nói, nóng quá, tôi phải dội một ít nước lạnh lên người. Sau vài giây, Ali thở phào. Bây giờ tôi thấy mát hơn rồi. Anh chợt nghĩ đến Sakina đang trên đường hành hương. Thời tiết ở Iraq có lẽ còn nóng hơn ở đây. Nhìn Hakan đang đứng gần đó, Ali dịu giọng hỏi, Hakan, con cũng muốn dội nước lên người giống bố sao? Ali mỉm cười, nhưng vẫn không quên nhắc, bố phải đi thay quần áo. Hakan, con phải cẩn thận nhé. Trong khi Ali nghỉ một lát, bà Hilda lấy bột và dụng cụ ra chuẩn bị làm bánh mì truyền thống. Dù cả ngày đã phải đi lại nhiều nơi, bà vẫn không thể ngồi yên. Bọn trẻ cần được ăn. Mọi người cũng cần một bữa tối đơn giản sau một ngày mệt mỏi. Bà Hilda đặt tấm nướng lên bếp rồi nói, bây giờ bà sẽ làm bánh mì truyền thống. Tấm nướng nóng lắm. Bà phải cán phần bột này thật mỏng. Nhìn Hakan đến gần, bà vội nhắc, Hakan, cẩn thận nhé cháu. Ali nhìn ngọn lửa rồi nói, nên vặn nhỏ lửa bếp ga xuống một chút. Sau khi dội nước lạnh, anh đã cảm thấy dễ chịu hơn. Bây giờ con đã thấy mát hơn chưa? Bố cũng đã mát hơn nhiều rồi. Bà Hilda tiếp tục cán từng miếng bột rồi gọi, Ali, mang mấy món đồ kia lại đây giúp bà. Nhìn thấy Hakan khát nước, bà nói, thằng bé đang khát. Phải cho con uống nước. Ali nói, con trai, ngồi yên nào. Anh nhìn chiếc bánh trên tay bà Hilda rồi góp ý, chiếc bánh này nên nhỏ hơn một chút. Nhưng bà Hilda đáp, không, kích thước này vừa rồi. Chẳng bao lâu sau, chiếc bánh đầu tiên cũng được nướng chín. Bà Hilda xé một phần nhỏ đưa cho Hakan rồi dịu dàng hỏi, bánh mì có ngon không? Cậu bé tự cầm miếng bánh và ăn rất ngoan. Nhìn Hakan tự ăn một mình, bà Hilda mỉm cười. Hakan đang tự ăn được rồi. Khoảnh khắc bình dị ấy phần nào làm dịu đi những căng thẳng trong căn nhà. Ali nhắc, đừng làm đổ nước. Rồi anh đưa máy quay cho Parisa. Cầm máy quay giúp tôi. Hãy chăm sóc tốt cho con trai tôi. Nhìn thấy Hakan lại bỏ đi, Ali nói, bế Hakan lên nào. Ngoài trời nóng lắm. Đưa thằng bé vào trong đi. Anh tiếp tục nhắc, đổ thêm nước vào máy làm mát. Nhưng đừng để Hakan đến gần đó, rất nguy hiểm. Parisa cũng bắt đầu cảm thấy khó chịu vì thời tiết nóng quá, mất điện nên Hakan đổ mồ hôi ướt hết người rồi. Ali nói, tôi muốn mang một ít bánh biếu cho Saleh, coi như một việc thiện. Saleh là người hàng xóm đã gắn bó với gia đình trong thời gian dài. Khi biết Ali sắp bán nhà và chuyển đi, ông đã rất buồn. Ali trầm giọng kể, Saleh rất buồn khi nghe tin chúng ta sắp rời khỏi đây. Nhưng tôi đã nói với ông ấy rằng vì tương lai của các con, tôi buộc phải chuyển vào thành phố sinh sống. Ali nhìn chiếc máy quay rồi nói, tôi phải trả máy quay lại cho nhiếp ảnh gia. Sau đó, anh nhớ đến chiếc xe của Hakan. Tôi sẽ đi lấy xe cho Hakan. Có đồ chơi, thằng bé sẽ không tiếp tục làm phiền nhiếp ảnh gia nữa. Ali quay sang nói, Parisa, cô ra giúp bà một tay. Hãy nướng thêm một ít bánh mì. Anh muốn làm nhiều hơn mức gia đình cần dùng. Sau đó, tôi còn phải vào thành phố. Một ngày dài vẫn chưa kết thúc.
Ali còn phải trả xe, lấy xe đạp cho con và tiếp tục giải quyết những công việc dang dở. Ali chỉ biết mình phải tiếp tục cố gắng. Bởi phía sau anh là bà Hilda đã lớn tuổi, là Hakan còn quá nhỏ và là cả một gia đình đang chờ anh tìm ra một nơi để bắt đầu lại. Căn nhà cũ tuy đã được bán, nhưng những ký ức nơi đây vẫn chưa thể thu dọn vào hành lý. Từng bữa cơm, từng chiếc bánh bà Hilda nướng, từng bước chân của Hakan trên khoảng sân. Tất cả rồi sẽ trở thành những điều khiến họ nhớ nhất khi phải rời xa. Và có lẽ, điều khiến Ali đau lòng không chỉ là chưa tìm được đất mới, mà còn là cảm giác phải nói lời tạm biệt với một mái nhà mà anh và bà Hilda đã gắn bó nhiều năm.